Quân Giải Phóng chào quý vị và các bạn. Sau khi khép lại đợt giao chiến thứ 3, Quân Giải Phóng phải thừa nhận một thực tế không mấy dễ chịu. Vòng vây quanh Khe Xanh đã bị quân Mỹ chọc thủng trong chiến dịch Pegasus. Lực lượng đối phương được tăng cường liên tục, hỏa lực ngày càng dày, còn việc cơ động tiếp tế của ta thì khó khăn hơn trước rất nhiều. Nhưng thay vì chùn tay, Hà Nội lại đi đến một quyết định mang tính leo thang chiến tranh quy ước, lần đầu tiên dàn quân ở cấp sư đoàn, quyết tâm nhổ tận gốc siêu cứ điểm Khe Xanh, nơi được xem là một trong những căn cứ mạnh nhất của Mỹ lúc bấy giờ. Và ngay từ đầu đợt 4, cục diện đã nóng lên rất nhanh. Ngày 4 tháng 5 năm 1968, Quân Giải Phóng bất ngờ tập kích cao điểm 552, một vị trí then chốt trong hệ thống phòng ngự quanh Khe Xanh. Trận đánh gây thiệt hại nặng cho 2 đại đội không kỵ Mỹ, 1 đại đội thủy quân lục chiến, phá hủy 4 khẩu pháo 105 ly và nhiều khẩu pháo không giật 106,7 ly. Tuy nhiên, cái giá phải trả cũng không hề nhỏ. 3 đại đội xung kích của Quân Giải Phóng chịu tổn thất lớn do hỏa lực hiện đại và ưu thế không quân của đối phương. Dù vậy, trận đánh này đã tạo ra một hệ quả rất quan trọng. Lực lượng pháo binh yểm trợ của Mỹ tại khu vực bị suy giảm nghiêm trọng khi nhiều pháo thủ và trận địa bị loại khỏi vòng chiến. Nhờ vậy, áp lực hỏa lực lên các đợt tiến công sau đó của Quân Giải Phóng ít thiệt hại hơn. Cùng thời điểm này, trên toàn mặt trận Khe Xanh, các mũi tiến công của Quân Giải Phóng được triển khai liên tục và dày đặc, đặc biệt ở hướng Tây và Tây Bắc. Trung đoàn 66 bao vây, áp chế các cao điểm 832 và 689 ở hướng Tây Nam. Trung đoàn 9 tiến công áp sát làng Khoai, đánh bại các mũi phản kích của đối phương, bắn dây 3 trực thăng, loại khỏi vòng chiến hơn 100 binh sĩ Mỹ. Nhìn tổng thể, vị trí của Khe Xanh có nhiều điểm khiến người ta liên tưởng tới Điện Biên Phủ. Cả hai đều nằm gần biên giới Việt, Lào, địa hình rừng núi hiểm trở, xa hậu cứ, dễ bị cô lập nếu tuyến tiếp tế gặp vấn đề. Khe Xanh cách biên giới Việt, Lào khoảng 20 km, trong khi Điện Biên Phủ chỉ khoảng 8 km. Tuy nhiên, có một khác biệt mang tính sống còn. Ở Điện Biên Phủ, quân Pháp gần như chỉ có thể tiếp cận bằng đường không. Còn tại Khe Xanh, ngoài không vận, quân Mỹ vẫn còn đường 9, một tuyến bộ quan trọng để mở hành lang tiếp tế. Chính điểm khác biệt này khiến Khe Xanh không lặp lại hoàn toàn kịch bản Điện Biên Phủ, nhưng cũng không vì thế mà trở thành một pháo đài an toàn. Bởi khi hỏa lực bị bào mòn, tinh thần bị bào mòn, thì dù có đường tiếp tế, cảm giác bị vây ép giữa rừng núi Trường Sơn vẫn đủ khiến bất kỳ siêu cứ điểm nào cũng phải nghẹt thở. Trên tuyến đường 9, trong các ngày 14 và 15 tháng 5, lực lượng Quân Giải Phóng đã liên tục tổ chức nhiều trận tập kích ở khu vực phía nam làng Khoai. Kết quả là hàng loạt xe vận tải và sinh lực đối phương bị loại khỏi vòng chiến, khiến công tác tiếp vận cho Khe Xanh của quân Mỹ lại một lần nữa rơi vào thế khó. Cùng thời điểm này, Sư đoàn 304 và Sư đoàn 308 tiếp tục đẩy mạnh hoạt động quân sự tại Tà Cơn và dọc theo đường 9, tạo sức ép liên tục lên hệ thống phòng ngự và hậu cần của đối phương quanh Khe Xanh. Ở một hướng khác, Sư đoàn 320, còn được gọi là Sư đoàn Đồng Bằng, lại triển khai một cách đánh rất đặc trưng. Vừa chiến đấu tạo thế liên hoàn trên các khu vực đồng bằng phía đông, vừa nghiên cứu kỹ quy luật hoạt động trên sông, cũng như cách bố trí bảo vệ cảng cửa Việt của đối phương. Mục tiêu thì khá rõ ràng, đánh thẳng vào tuyến tiếp tế đường sông, nơi được xem là mạch máu hậu cần của quân Mỹ ở khu vực này. Nhờ sự chuẩn bị chu đáo và việc sử dụng hỏa lực một cách linh hoạt, từ DKZ, cối 82 ly, B40, B41 cho tới trọng liên 12,7 ly, Quân Giải Phóng đã đánh chìm và làm hư hại nhiều tàu vận tải của Mỹ trên sông Cửa Việt. Tiêu biểu nhất trong các hoạt động tháng 5 của Sư đoàn 320 chính là trận đánh tại khu vực bãi cát Cửa Việt. Chiều ngày 2 tháng 5, Tiểu đoàn 3 và Tiểu đoàn 6 phối hợp cùng pháo binh và lực lượng bộ đội địa phương đã tập kết bí mật và bất ngờ mở cuộc tiến công dữ dội vào Tiểu đoàn 2, Trung đoàn 4 Thủy quân lục chiến Mỹ. Cuộc đổ bộ bằng tàu của phía liên quân gần như mất phần lớn hàng hóa và phương tiện, khiến nỗ lực tiếp viện cho lực lượng Mỹ tại Khe Xanh vốn đã căng thẳng, nay lại càng thêm chật vật. Và chính từ đây, một câu hỏi lớn bắt đầu xuất hiện. Trong nhiều thập niên sau chiến tranh, mục đích thực sự của quân đội Bắc Việt trong chiến dịch đường 9, Khe Xanh vẫn là điều khiến giới quân sự Mỹ và phương Tây tranh luận không dứt. Tướng William Westmoreland trong suốt nhiều năm vẫn tin rằng mục tiêu chính của Quân Giải Phóng là chiếm giữ Khe Xanh, tạo ra một kịch bản tương tự Điện Biên Phủ năm 1954. Theo ông, đó là lý do vì sao Quân đội Nhân dân Việt Nam lại tập trung lực lượng lớn đến như vậy, với 4 sư đoàn chủ lực, trong đó 2 sư đoàn trực tiếp bao vây Khe Xanh. Lại có nhiều ý kiến khác cho rằng, việc Quân Giải Phóng bố trí lực lượng quanh khu vực này đơn giản chỉ nhằm phòng thủ cục bộ tại khu vực vĩ tuyến 17, hoặc để dự phòng khả năng Mỹ mở một cuộc tấn công quy mô lớn ra miền Bắc. Nỗi lo này không phải là không có cơ sở, bởi trong lịch sử,
từng tồn tại một tiền lệ rất đáng nhớ, trận Incheon trong chiến tranh Triều Tiên. Khi đó, liên quân do Mỹ đứng đầu không chỉ đẩy lùi quân đội Bắc Triều Tiên khỏi miền Nam, mà còn thọc sâu thẳng vào miền Bắc bán đảo, khiến cục diện chiến tranh đảo chiều chỉ trong thời gian ngắn. Quay trở lại tháng 5 năm 1968, tình hình tại căn cứ Khe Sanh lúc này có thể gói gọn trong hai chữ: càng đét. Chính vì thế, Khe Sanh trở thành tâm điểm chú ý của truyền thông Mỹ. Có thời điểm 25% thời lượng truyền hình buổi tối tại Mỹ được dành riêng để tường thuật tình hình tại đây. Riêng kênh CBS, con số này thậm chí lên tới 50%. Và cũng phải nói thêm, nhờ đưa hàng loạt phóng viên chiến trường sang Việt Nam, các nhà đài Mỹ khi đó đã thu về không ít lợi nhuận. Tuy nhiên, cái giá phải trả lại nằm ở chỗ khác. Những bản tin thương vong của lính Mỹ được cập nhật gần như mỗi ngày, khiến dư luận trong nước dần đổi chiều. Theo các khảo sát thời điểm đó, cứ 5 người Mỹ thì có một người chuyển từ ủng hộ sang phản đối chiến tranh. Dưới sức ép của dư luận, cộng với những báo cáo ngày càng xấu từ chiến trường, chính phủ Mỹ rơi vào một thế tiến thoái lưỡng nan. Bỏ thì thương, mà vương thì mệt, và thế là phương án rút quân để bảo toàn lực lượng bắt đầu được đặt lên bàn tính toán, nhằm tránh một kịch bản sụp đổ mang tính biểu tượng tương tự Điện Biên Phủ năm 1954, vốn sẽ gây tác động cực kỳ tiêu cực tới công chúng Mỹ. Trong bối cảnh đó, Bộ Chỉ huy Quân đoàn 3 Thủy quân lục chiến Mỹ đã tung ra cuộc hành quân giải tỏa Khe Sanh lần thứ 2, mang mật danh Scotland 2. Lực lượng tham gia gồm Trung đoàn 4 và Tiểu đoàn 1 thuộc Trung đoàn 9 Thủy quân lục chiến Mỹ, với mục tiêu kéo giãn đội hình vây ép của quân giải phóng, tạo điều kiện cho ý định rút bỏ siêu cứ điểm Khe Sanh trong tương lai gần. Đến ngày 18 tháng 5, Chỉ huy Thủy quân lục chiến Mỹ đã quyết định rút toàn bộ lực lượng rải rác trên các cao điểm như Cơ Long, Ba Trang, cao điểm 635 và nhiều ngọn đồi khác, đưa về tăng cường cho các khu vực Đường 9, Nam Tà Cơn, Đông Hà và Cửa Việt. Đây cũng chính là thời điểm Mỹ chính thức kết thúc cuộc hành quân Scotland 2 sau gần một tháng giao tranh mà không đạt được nhiều kết quả rõ rệt. Theo ghi nhận từ phía quân giải phóng, sau một tháng chiến đấu quyết liệt, đã loại khỏi vòng chiến hơn 1.000 lính Mỹ, bắn rơi hoặc phá hủy 11 máy bay các loại, phá hỏng 7 khẩu pháo hạng nặng, đồng thời gây thiệt hại nặng cho Tiểu đoàn 3, Trung đoàn 4 Thủy quân lục chiến Mỹ. Các tài liệu của Hoa Kỳ cũng xác nhận rằng, riêng trong chiến dịch Scotland 2, quân đội Mỹ đã có ít nhất hơn 400 binh sĩ tử trận, chưa kể số bị thương. Tất nhiên theo phía Mỹ, họ cũng cho rằng trong chiến dịch này, quân giải phóng đã chịu tổn thất ít nhất hơn 500 người, chưa tính số mất tích và bị thương. Và như thường lệ trong chiến tranh, mỗi bên đều có những con số của riêng mình, nhưng điều không thể phủ nhận là Khe Sanh đã không còn là pháo đài bất khả xâm phạm như kỳ vọng ban đầu. Sau khi chiến dịch Scotland 2 khép lại, lực lượng Mỹ tại Khe Sanh chỉ còn lại 5 tiểu đoàn thủy quân lục chiến. Trong số này, một bộ phận buộc phải phân tán dọc theo đường 9, vừa bảo vệ các tuyến tiếp vận, vừa làm nhiệm vụ yểm trợ cho phương án rút quân khỏi siêu cứ điểm khi cần thiết. Đến cuối tháng 6 năm 1968, Đại tướng Creighton Abrams, người vừa được điều sang Việt Nam để thay thế tướng William Westmoreland, sau khi tiếp nhận một di sản khá rối rắm, đã đưa ra một quyết định mà chính ông thừa nhận là đau đầu không kém gì Khe Sanh. Đó là triển khai chiến dịch Charlie, tổ chức rút bỏ hoàn toàn căn cứ Khe Sanh, với quan điểm rất rõ ràng. Đã rút là phải rút trong danh dự, dù nơi này từng tiêu tốn của người Mỹ không ít công sức, tiền bạc và cả máu xương. Theo mệnh lệnh, quân Mỹ tại Khe Sanh được yêu cầu phá hủy toàn bộ công trình, cùng các loại vũ khí hạng nặng không thể di tản, nhằm tránh rơi vào tay đối phương. Phía Mỹ khẳng định đây không phải là tháo chạy, mà là một cuộc rút quân được tổ chức bài bản, có kế hoạch. Tuy nhiên, thực tế chiến trường thì không phải lúc nào cũng chiều theo kế hoạch trên giấy. Nhiều mũi rút quân của Mỹ đã bị quân giải phóng phát hiện và tổ chức chặn đánh. Ở hướng Tây, Trung đoàn 246 quân giải phóng liên tục tổ chức truy kích các cánh quân Mỹ đang rút lui. Tuy nhiên, do lực lượng mỏng, đơn vị này chủ yếu chỉ đánh được bộ phận bọc hậu, không thể thọc sâu vào đội hình chủ lực nên chưa thể phá vỡ hoàn toàn thế rút quân của đối phương. Ở hướng Nam, Trung đoàn 102 do đã chịu tổn thất khá lớn phải rút về tuyến sau để củng cố lực lượng. Nhiệm vụ truy kích được giao cho Trung đoàn 88, triển khai dọc theo đường 9. Tuy vậy, kết quả vẫn tương tự, chỉ đánh được lực lượng bảo vệ phía sau, trong khi đội hình chính của Mỹ được tổ chức rất chặt chẽ, đúng chất một đội quân nhà nghề hàng đầu thế giới. Thậm chí, có những đợt truy kích của quân giải phóng đã bị trực thăng vũ trang Mỹ can thiệp, đánh bật trở lại. Nhưng với quan điểm, chưa ăn được keo này thì bày ngay kèo khác, quân giải phóng nhanh chóng chuyển hướng tác chiến, tận dụng tối đa thời điểm đối phương đang rút quân để tiêu hao sinh lực và phương tiện chiến tranh của Mỹ nhiều nhất có thể. Lập tức, lực lượng pháo binh được đưa vào vai trò then chốt, những trận đánh chặn chính xác và dồn dập nhằm vào sân bay Tả Cơn.
đã làm tê liệt nhiều hoạt động cơ động của quân Mỹ, phá nát các cuộc hành quân đường bộ, khiến đối phương chịu thiệt hại nặng nề cả về quân số lẫn khí tài. Và rồi, điều gì đến cũng phải đến. Ngày 9 tháng 7 năm 1968, sau nhiều đợt xung kích kiên cường, bất chấp các đợt phản kích dữ dội của thủy quân lục chiến Mỹ, lần đầu tiên lá cờ của quân giải phóng được cắm trên cột cờ sân bay Tà Cơn. Một hình ảnh mang tính biểu tượng, đánh dấu sự kết thúc vai trò của Khe Xanh với tư cách là siêu cứ điểm mà người Mỹ từng đặt rất nhiều kỳ vọng. Trong 3 ngày liên tiếp 15, 16 và 17 tháng 7 năm 1968, Trung đội 2, Đại đội 5, Tiểu đoàn 75 được giao nhiệm vụ chốt giữ cao điểm 710 thuộc vành ngoài Khe Xanh. Tại đây, đơn vị đã lập nên một thành tích đặc biệt đáng chú ý, bắn rơi thêm 7 chiếc trực thăng vận tải hạng nặng CH-47 Chinook khi chúng đang cố gắng tiếp tế những chuyến hàng cuối cùng cho lính Mỹ còn mắc kẹt trong lòng chảo Khe Xanh trước giờ rút lui. Do các đợt truy kích liên tục và áp lực ngày càng gia tăng của quân giải phóng, cuộc hành quân rút bỏ Khe Xanh của phía Mỹ không thể diễn ra nhanh như kế hoạch mà buộc phải kéo dài gần 20 ngày. Mãi đến ngày 15 tháng 7 năm 1968, quân Mỹ mới rút được phần lớn lực lượng về tập trung tại các khu vực Cà Lu, Tân Lâm. Trong khi đó, quân giải phóng đã làm chủ hoàn toàn đường 9, đoạn từ Lao Bảo đến sát Cà Lu, kiểm soát toàn bộ khu vực Khe Xanh, một địa bàn chiến lược đặc biệt quan trọng ở phía tây tuyến đường 9. Một số binh sĩ Hoa Kỳ buộc phải ở lại ẩn nấp, thực hiện các nhiệm vụ đặc biệt phía sau. Những người này chỉ được rút khỏi khu vực vào ngày 25 tháng 7 năm 1968, đánh dấu việc Khe Xanh chính thức không còn sự hiện diện quân sự của Mỹ. Trong gần 20 ngày đánh chặn quyết liệt quân Mỹ trên đường rút lui, Trung đoàn 246 cùng một bộ phận của Sư đoàn 308 phối hợp với lực lượng vũ trang tại chỗ đã loại khỏi vòng chiến hơn 1.300 binh sĩ Mỹ, bắn rơi và phá hủy 34 máy bay, phá hủy 5 khẩu pháo, súng cối và 5 xe vận tải. Tính trên toàn bộ chiến dịch đường 9, Khe Xanh, thương vong của phía liên quân được ghi nhận ở mức rất cao. Khoảng 13.000 binh sĩ, trong đó có xấp xỉ 3.500 người tử trận, hơn 8.500 người bị thương, số còn lại bị bắt làm tù binh, phần lớn là lính Mỹ. Một bộ phận trong số họ từng tin rằng mình đang chiến đấu để bảo vệ tự do cho một quốc gia non trẻ. Nhưng cũng có không ít binh sĩ Mỹ, cho đến tận những giây phút cuối cùng tại Khe Xanh, vẫn không hiểu rõ vì sao mình phải đến một nơi cách quê nhà nửa vòng trái đất để rồi đánh đổi mạng sống cho điều gì. Mức độ thương vong của quân đội Mỹ trong chiến dịch này không hề thua kém so với nhiều trận đánh khốc liệt trong chiến tranh Thái Bình Dương trước đó. Thiệt hại về phương tiện chiến tranh cũng rất lớn, ít nhất 200 máy bay, khoảng 80 xe tăng và xe thiết giáp, 46 khẩu pháo hạng nặng, cùng hơn 50 kho đạn bị phá hủy hoặc vô hiệu hóa. Tuy nhiên, phần lớn những con số này được giữ kín trong nhiều năm, chỉ được công bố sau khi các tài liệu dần được giải mật. Trong khi đó, đa số truyền thông phương Tây thời điểm năm 1968 chỉ tập trung đưa tin về chiến dịch Pegasus vào tháng 4, nên đã từng cho rằng cuộc chiến tại Khe Xanh là một thắng lợi của Hoa Kỳ. Thực tế trên chiến trường như chúng ta đã thấy, lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Ngoài lực lượng chủ yếu là quân đội Mỹ và quân lực Việt Nam Cộng Hòa, trong đội hình liên quân tại Khe Xanh còn có sự tham gia của một bộ phận nhỏ quân đội Hoàng gia Lào. Tuy nhiên, vai trò của lực lượng này nhìn chung không mang tính quyết định, chủ yếu ở mức phối hợp, cọ sát và hỗ trợ hậu cần, nói vui thì là tham gia cho đủ đội hình. Ở chiều ngược lại, để đánh bại một cứ điểm được xem là kiên cố bậc nhất Đông Dương, quân giải phóng cũng phải trả một cái giá rất lớn. Theo nhiều tài liệu phía Mỹ, tổng thương vong của quân giải phóng trong toàn bộ chiến dịch được họ ước tính lên tới khoảng 15.000 người, trong đó cho rằng có tới 10.000 người tử trận. Tuy nhiên, theo số liệu được phía quân giải phóng công bố sau này, trong tổng số thương vong khoảng 15.000 người, số chiến sĩ không thể trở về là hơn 5.500 người. Dù con số chính xác theo nguồn nào, thì có một sự thật không thể phủ nhận, rất nhiều người lính đã vĩnh viễn nằm lại nơi núi rừng Quảng Trị. Khi tuổi đời còn rất trẻ, khi lý tưởng giải phóng miền Nam vẫn còn cháy bỏng trong tim, không ít người trong số họ cho đến hôm nay, hài cốt vẫn chưa được tìm thấy. Tưởng như sau khi rút bỏ Khe Xanh, mọi việc đã khép lại, thì Nhà Trắng lại một lần nữa rơi vào thế chao đảo. Nguyên nhân đến từ một bài báo của phóng viên John Carroll thuộc tờ Baltimore Sun, trong đó khẳng định rằng Bộ Chỉ huy Mỹ đã phải rút khỏi Khe Xanh, một căn cứ quân sự trọng yếu bậc nhất khu vực giới tuyến. Điều trớ trêu nằm ở chỗ, người Việt Nam biết, binh sĩ Mỹ tại Việt Nam cũng biết, chỉ có người dân Mỹ là chưa kịp biết. Trước áp lực dư luận, giới quân sự Mỹ buộc phải ra thông cáo khẩn, khẳng định rằng họ không hề thua trận, mà chỉ rút khỏi Khe Xanh vì đối phương đã thay đổi chiến thuật.
Lầu Năm Góc thừa nhận đây là một cơn đau đầu cực mạnh về mặt truyền thông, bởi chỉ 4 tháng trước đó, Tổng thống Lyndon Johnson từng tuyên bố sẽ giữ khe xanh bằng mọi giá. Có lẽ ông không lường trước được rằng nơi khỉ ho cò gáy khe xanh và đường 9 trong năm 1968 lại trở thành một cái tên bị các nhà đầu tư thổi giá quá cao trên thị trường bất động sản đến vậy. Đen đủi hơn nữa, chỉ 2 tháng trước khi rút quân, chính phủ Mỹ còn tuyên bố rằng khe xanh đã được giải vây thành công. Vì vậy, khi việc rút lui âm thầm bị phanh phui, nó lập tức trở thành một đòn giáng mạnh vào uy tín của quân đội Mỹ, đồng thời khiến phong trào phản chiến tại Hoa Kỳ dâng cao chưa từng thấy. Khe xanh, từ một pháo đài bất khả xâm phạm, đã trở thành một bài toán chính trị, quân sự mà Washington phải mất nhiều năm sau mới có thể lý giải trọn vẹn. Ngày 16 tháng 7 năm 1968, tờ New York Times đăng tải một bản tin từ Hồng Kông cho biết 70% người dân châu Á tin rằng lý do Mỹ phải rời bỏ khe xanh là vì họ đã bị đối phương đánh bại và công khai bác bỏ cách giải thích chính thức từ Washington. Nói cách khác, dù Mỹ có giải thích thế nào, thì trong con mắt dư luận khu vực, khe xanh vẫn là một cuộc rút lui không thể che giấu. Thực tế lịch sử cho thấy, khe xanh đã trở thành siêu cứ điểm đầu tiên mà Hoa Kỳ dày công xây dựng, đổ vào đó lượng hỏa lực, nhân lực và ngân sách khổng lồ, nhưng cuối cùng vẫn buộc phải bỏ lại dưới sức ép liên tục của đối phương. Tuy nhiên, nhìn từ góc độ quân sự thuần túy, phía Hoa Kỳ cho rằng việc giữ được khe xanh cho tới tháng 4 năm 1968 có thể xem là một thành công mang tính chiến thuật. Trong suốt thời gian đó, quân giải phóng phải chịu tổn thất rất lớn, nhưng ở chiều ngược lại, chính những đơn vị tinh nhuệ nhất của Mỹ cũng phải trả một cái giá không hề rẻ. Theo nhiều tài liệu phương Tây, lực lượng đồn trú tại khe xanh đã mất tới khoảng một nửa quân số do tử trận, bị thương hoặc mất khả năng chiến đấu. Dù quân Mỹ không bị tiêu diệt hoặc bắt sống toàn bộ như quân Pháp ở Điện Biên Phủ năm 1954, nhưng cái giá phải trả vẫn quá đắt. Chính điều đó đã khiến dư luận Mỹ phẫn nộ. Hãng tin Reuters bình luận, khe xanh được ghi vào lịch sử chiến tranh của Mỹ tại Việt Nam như một nơi phải trả giá đắt nhất bằng chính máu của những thanh niên Hoa Kỳ. Cộng hưởng với cú sốc từ tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân 1968, làn sóng phản chiến trong lòng nước Mỹ bùng nổ mạnh mẽ, người dân yêu cầu đưa binh sĩ Mỹ trở về nước. Vì vậy, dù giới lãnh đạo quân sự Mỹ từng muốn tiếp tục bám trụ khe xanh, thậm chí mở rộng chuỗi căn cứ sang lãnh thổ Lào, thì Quốc hội Mỹ đã nói thẳng một từ, không. Việc rút bỏ khe xanh đã khắc sâu trong tâm trí của rất nhiều binh sĩ Mỹ một cảm giác cay đắng, niềm tin vào một pháo đài bất khả xâm phạm đã sụp đổ. Trong khi đó, tại mặt trận ngoại giao, Hội nghị Paris về Việt Nam đang rơi vào bế tắc do phía Hoa Kỳ liên tục trì hoãn đàm phán. Chính chiến thắng khe xanh, kết hợp với tổng tiến công Xuân Mậu Thân 1968, đã giúp chính phủ cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam đảo ngược thế cờ, buộc Hoa Kỳ phải ngồi vào bàn đàm phán một cách nghiêm túc. Chiến dịch đường 9 khe xanh, với hơn 170 ngày đêm vây lấn liên tục, đã gây thiệt hại nặng cho quân đoàn 3 Thủy quân lục chiến Mỹ và sư đoàn không kỵ số 1, đồng thời giải phóng một vùng rộng lớn phía tây tỉnh Quảng Trị với hơn 1 vạn dân, phá vỡ một mảng lớn trong tuyến phòng ngự thép ở địa đầu miền Nam Việt Nam. Đêm ngày 9 tháng 7 năm 1968, khi lá cờ quân giải phóng được cắm trên sân bay Tả Cơn, Trung tướng Cao Văn Khánh, chỉ huy mặt trận đường 9, đã ghi vào nhật ký những dòng đầy xúc động nguyên văn như sau. Đài phát thanh vừa phát xong bản thông cáo chiến thắng. Chắc giờ này ở nhà em cũng vui mừng, biết rằng anh đã góp một phần nhỏ vào thắng lợi vẻ vang của dân tộc. Suốt 6 tháng qua, chính sự động viên của em đã tiếp thêm cho anh quyết tâm tìm mọi cách giành thắng lợi cho miền Nam. Chiến thắng khe xanh đánh dấu một bước trưởng thành lớn của quân giải phóng trong nghệ thuật hiệp đồng binh chủng và khả năng triển khai lối đánh quy ước, đối đầu trực diện với quân đội Mỹ. Đây là lần đầu tiên quân giải phóng dàn quân ở cấp sư đoàn chơi sòng phẳng với đối thủ sở hữu hỏa lực vượt trội, dù phải chịu tổn thất nặng nề, đặc biệt trước các đợt ném bom B-52 giải thảm, nhưng họ cũng gây thiệt hại tương xứng cho những lực lượng tinh nhuệ bậc nhất của Mỹ, bao gồm thủy quân lục chiến, không kỵ và cả lực lượng biệt kích người thượng. Lực lượng biệt kích người thượng vốn là các nhóm dân tộc thiểu số được Mỹ tuyển mộ và huấn luyện, được sử dụng chủ yếu trong các hoạt động chống quân giải phóng. Tại khu vực rừng núi và cao nguyên, khe xanh, vì thế, không chỉ là một trận đánh, mà là một bước ngoặt về quân sự, chính trị và tâm lý trong toàn bộ cuộc chiến tranh Việt Nam. Một điểm rất đáng chú ý trong chiến dịch đường 9 khe xanh chính là cuộc đối đầu trong các trận đánh quy ước. Theo logic quân sự thông thường, bên tiến công muốn thắng buộc phải có ưu thế hỏa lực vượt trội. Nhưng ở khe xanh, điều ngược lại đã xảy ra. Bên phòng thủ là quân đội Hoa Kỳ, sở hữu một sức mạnh hỏa lực áp đảo nhiều lần. Từ xe tăng,
pháo binh, đến máy bay ném bom chiến lược, trực thăng vũ trang, thậm chí cả pháo hạm từ các tàu chiến ngoài khơi luôn sẵn sàng chi viện. Nói không quá lời, đây là một trong những chiến trường có mật độ hỏa lực dày đặc nhất trong toàn bộ cuộc chiến tranh Việt Nam. Vậy nhưng, kết quả cuối cùng lại khiến không ít người phải ngạc nhiên. Sau chiến thắng Khe Xanh, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gửi điện khen, đánh giá thắng lợi này đã thể hiện rõ mưu lược, ý chí và sức mạnh của quân dân và cán bộ ta, góp phần quan trọng vào thắng lợi chung của toàn miền Nam. Việc siêu cứ điểm Khe Xanh thất thủ cũng đồng nghĩa với một hệ quả khác, hàng rào điện tử McNamara, từng được quảng bá như tấm khiên thép ngăn chặn đường chi viện từ Bắc vào Nam, nay gần như mất tác dụng. Nếu nói vui một chút, thì hệ thống này rốt cuộc lại trở thành nguồn cung vật liệu cho các hoạt động thu gom phế liệu trên địa bàn Quảng Trị. Quan trọng hơn, kế hoạch chiến lược của Mỹ nhằm cắt đứt đường mòn Hồ Chí Minh chính thức phá sản. Dòng tiếp vận từ miền Bắc vào miền Nam được giải tỏa đáng kể, ít căng thẳng hơn trước rất nhiều. Tận dụng thời cơ đó, từ cuối năm 1968, quân giải phóng nhanh chóng mở thêm một tuyến đường Trường Sơn mới, thường gọi là đường Trường Sơn Đông để phân biệt với các tuyến phía Tây. So với các tuyến phía Tây, đường Trường Sơn Đông ngắn hơn, ít khúc khuỷu hơn, giúp việc vận chuyển hàng hóa, vũ khí và đưa bộ đội vào miền Nam nhanh và hiệu quả hơn rõ rệt. Về sau, mục đích thực sự của chiến dịch đường 9 Khe Xanh đã được Quân đội Nhân dân Việt Nam công bố. Đó chính là một đòn nghi binh chiến lược nhằm thu hút sự chú ý của tướng Westmoreland, tạo điều kiện cho tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân 1968 diễn ra trên toàn miền Nam. Trong một cuộc phỏng vấn vào tháng 9 năm 1994, Đại tướng Võ Nguyên Giáp thẳng thắn thừa nhận, ông hiểu rất rõ rằng sức mạnh không quân của Mỹ là cực kỳ lớn, khiến việc lặp lại một chiến thắng toàn diện như Điện Biên Phủ năm 1954 là điều gần như không thể. Vì vậy, mục tiêu thực tế mà đại tướng theo đuổi không phải là tiêu diệt hoàn toàn, mà là gây cho quân Mỹ những tổn thất nặng nề, khiến họ sa lầy, suy sụp tinh thần và cuối cùng buộc phải rút lui. Thực tế đã chứng minh, sau hơn 6 tháng giao chiến liên tục, quân giải phóng đã đạt được mục tiêu đó. Quân Mỹ liên tục tiêu hao sinh lực ở mức cao, trong khi áp lực chính trị và phản chiến tại nước Mỹ ngày càng gia tăng. Chiến thắng này đã trở thành bàn đạp quan trọng cho những chiến dịch lớn tiếp theo của quân giải phóng, những trận đánh mà chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong các tập tiếp theo của series. Nếu thấy video hữu ích, đừng quên để lại một lượt like, một lượt chia sẻ và đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho đội ngũ sản xuất. Ngay trên màn hình đang hiển thị các video liên quan, chỉ cần nhấp vào là có ngay nội dung hấp dẫn để xem tiếp. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong tập sau.